Văn Hồng Vlog. Sau này chúng ta tiếp tục với ít tinh sâu. Và hôm nay thì mình có một số chúng ta sẽ có một số cái loại khá là hay đấy. Trong ít tinh sâu thì chủ yếu là cái series mình trải nghiệm ăn uống thôi. Hôm nay mình có một số cái món lạ lạ. Cái này thì rất là hợp với cái thời điểm bây giờ là cái thời điểm dịch Covid-19. Chúng ta sẽ phải ở nhà nhiều hơn. Các bạn học sinh, sinh viên này, hoặc là những người làm văn phòng sẽ chuyển sang làm online khá là nhiều. Hôm nay mình sẽ nồng lên đầu tiên đây. Cái này thì giống nhau nhé, toàn là konokomi thôi, cái này là mì rẻ tiền. Cái này xem nào, hôm nay mình sẽ ăn thử cái mì xem thế nào. À đây, ăn luôn cái mì này đi. À, hôm nay chúng ta sẽ không ăn mì mà chúng ta sẽ ăn phở. Phở cái cô này như là cô Hoa hậu ấy, tên là Hơ Hơ Nie sao? Hôm nay chúng ta sẽ ăn thử phở Hơ Hơ Nie xem như nào nhé. Rồi, ở đây mình có 2 gói phở Hơ Hơ Nie. Chúng ta cùng review xem nó là như thế nào. Cái này gọi là phở có gói sốt thịt của hãng là Vifong nhá. Luôn vì hôm nay từ 1963. Cái phở này thì nó sẽ có là gói sốt thịt vị gà. Một cái gói này size là khoảng 70g. Và có hình hoa hậu của Việt Nam. Phở gà. Phở nhá mọi người. Mình xem cái thành phần của nó thế nào. Thành phần thì có gạo này, đường, muối các thứ. Gói sốt thịt gà thì có nước, muối ăn, bột thịt gà, chất điều vị. Có cả gói tương ớt anh em. Nước, ớt tươi, đường tinh luyện, muối ăn, chất làm dày. Và gói rau sấy như vậy sẽ có 3 gói gia vị này. Cách ăn thì như nào? Đây cách ăn. Gói phở này chắc là sẽ ăn kiểu phở nước các bạn nhé. Cho vắt và tô. Cho đun sôi khoảng 3 phút là ăn được. Đây. Còn lắm tôi không ăn phở ăn liền không ạ? Nó có ngon không? Cam kết không sử dụng phẩm màu. Hình ảnh chỉ có bằng tính chất minh họa. Tự bóc này ra thì không có cô này ở trong đâu. Mà chỉ cô này thuê như kiểu làm đại diện thương hiệu thôi. Rồi, phở Hơ Nie thì các bạn sẽ mua ở đâu? Ở đây thì mình có mua ở chỗ siêu thị của Big C. Xem cái phở có gói sốt thịt. Phở, đây chắc là phở Vifong này anh em này. Phở Vifong vị thịt, rẻ lắm, có 4.400 một gói thôi. Một bát phở chúng ta ăn 30.000, một bát phở ăn liền này chỉ có giá là 4k4 thôi, quá rẻ luôn. Rất là phù hợp với anh em đang ở nhà tránh dịch Covid-19. Rồi, nào khám phá bên trong sẽ em Hơ Hơ Nie này có gì nào. Chén em nó. Để xem nhá. Như vậy là chúng ta sẽ có một cái bát mì bọc trong một cái túi ni lông. Mình có vẻ khá là ít. Cái này khá là ít anh ạ. Nếu mà đói quá thì mình thường ngày xưa mình hay ăn cái phở này là mình ăn với cơm cơ. Ăn nó lại ngon. Chứ cái này ít ăn nó nhanh hết lắm. Rồi xem gia vị nào. Như vậy thì gói này nó có đến tận là 3 gói gia vị. Đây là gói sốt thịt sao ấy. Đây, cái này chắc là gói sốt thịt vị gà đây, chính là gói này. Chẳng có logo gì, màu bạc rồi. Bên ngoài thì xinh đẹp, bên trong thì chúng ta sẽ có một gói màu xanh là gói rau. Chúng ta sẽ có gói một màu đỏ nữa sẽ là gói tương ớt. Rồi, tương ớt này chắc là mình không ăn đâu, tại vì cay lắm, đang gọi ở dày. Rồi, bây giờ sẽ nấu thử cái này nhá, xem ăn thế nào. Mình sẽ đun nước. Chúng ta thả gia vị các thứ vào nhé. Rồi, gói đầu tiên là gói nó không có gói gia vị mà nó có luôn một gói sốt. Nó sẽ khác với các loại khác nha các bạn. Nó không có gia vị, nó có là sốt. Rồi, gói sốt này thì đây. Mùi nó hăng hắc các bạn. Như kiểu sốt cà ri. Mùi hăng hăng. Đó. Rồi gói thứ hai là gói rau. Cái mì nó rẻ thì nghe nó cũng không có gì cái gì đặc sắc đâu các bạn ạ. Không hy vọng quá nhiều. 4k4 thì làm sao. Gói này là gói tương ớt này. Cái này cho đồ ăn thì chúng ta thả vào nhé. Tương ớt có một xíu này. Đó.
thì sôi rồi anh em ạ. Sôi rồi. Úi dồi ôi, ui trời ơi. Nấu khoảng 3 phút nha. Rồi, sẽ đổ vào đây nha. Cái này lúc mà cho nước mà nó hút kinh ấy. Rồi, đây chính là bát phở Hernier Huy Phong. Chính xác của nó là phở có sốt thịt, nhưng mình cũng chả biết tên nó gọi là gì. Nhưng mà các bạn nếu mà mua các bạn cứ tìm phở có vị sốt thịt của Huy Phong. Còn nếu mà như mình thì mình gọi là phở Hernier, phở hoa hậu ấy. Ăn thử phở hoa hậu xem như nào. Nhìn gói đẹp này, đây. Rồi, cảm nhận đầu tiên của mình về cái bát phở này thì nó dù lúc mà mình cho nước khá nhiều mà nó hút nước khá là khiếp anh ạ. Cái này nó như cái bánh đa, nó hút nước khá là nhiều. Và phở thì nó có màu vàng các bạn, vàng y như cái màu thịt gà này. Ui chà ơi, mà không có tí thịt gà nào, cái là hình chỉ minh họa thôi. Rồi và nó cũng có khá nhiều hành. Rồi thì mình sẽ cảm nhận xem cái mùi nó thế nào. Mùi thì đúng là gia vị phở đấy các bạn, có mùi khá là thơm của phở luôn. Mẹ họ giỏi thật. Rồi mình sẽ thử cái nước đầu tiên, cái nước dùng như nào. Nước màu vàng cà ri nhỉ, nhìn rất giống với phở cà ri ấy. Khá đậm. Nước dùng khá là đậm lắm. Có thể mình cho hơi ít nước. Đổ thử cái bánh phở xem nào. Đây cái bánh phở đây anh em. Không biết phải là bánh đa không hay là bánh phở, nhưng mà công nhận họ làm giống phở thật. Đây, sợi phở luôn, y như cảm giác các bạn ăn phở, món ăn rất là nổi tiếng ở Việt Nam luôn. Mình sẽ thử cái sợi phở đấy nhé. Cảm nhận của mình nó không ngon như cái sợi phở thật. Cái nó dai hơn và ăn nó không ngậy như là cái phở mình ăn bình thường ấy. Bởi bình thường ăn nó khá là, tại cái bột người ta làm ấy, nó hút cái nước dùng rất là ngon. Nhưng mà cái này ăn nó dai dai, nó bánh đa nhiều hơn. Cái vị của nó cũng khá là được, không nên nói tệ đâu, ăn cũng được, ngon đấy. Mà cái này có vẻ hơi ít nhỉ. Để tí nữa mình sẽ trộn thử với cơm xem thế nào. Đó, đây cái sợi phở đây được. Sợi phở khá là dai ấy. Nên tốt nhất là khi anh em nấu thì anh em để nó lâu quá nửa một chút nhá. Thường là mình ăn cái này thì ăn nó nhừ một chút ấy. Còn nếu mà bạn trần cái này mà nếu mà chúng ta ăn theo kiểu úp mì ấy, thì nó sẽ rất là dai và rất là cứng. Tốt nhất mình khuyên các bạn là nên, nếu mà ăn những cái phở liền này thì chúng ta nên nấu nhá. Còn úp thì vẫn ăn được nhưng mà nó dai nhoách này. Úp thì sao phải úp đến 5 phút ấy. Còn nấu thì ăn nó sẽ ngon hơn. Còn trường hợp mà đói quá mình có thể trộn thêm mấy cái cơm. Cái này ăn với cơm ngon lắm. Tí tôi sẽ trộn cơm xem ông xem ăn với cơm nó ngon thế nào. Để nốt miếng này đã. Này. Sợi phở dai. Đi lấy thêm ít cơm nhá. Đấy, tôi có kiếm thêm nữa ít cơm nguội. Cái này ăn với cơm nguội mới ngon. Đây, cho hết vào. Đó. Cái món này ăn với cơm lại rất là ngon, rất là hợp luôn các bạn. Đây, mình cho này hơi ít nước. Đó. Ăn với trứng đỏ tuyệt vời luôn. Đây đặc sản của Việt Nam nữa các bạn. Các ông xem trên truyền hình là toàn ăn phở với thịt bò, viết mà kênh của Văn Hóng ăn phở với cơm. Dịch mà đang khó khăn, cả đất nước đang cùng mình, làm sao chúng ta có thể ăn ngon mặc đẹp được.
trong khi bao nhiêu chiến sĩ đồng bào ngoài kia đang vật lộn chống dịch. Chém gió đấy thôi, để ăn thử nha. Các bạn mình thấy ăn này với cơm ngon mà. Đấy. Ngon lắm. Ngon đấy. Cái này ăn với cơm ngon. Ngon. Thực sự mình không thấy có cái vị gà đây các bạn. Không có vị gà. Nó giống phở cà ri nhiều hơn. Đây chắc là người ta cho bột cà ri hay sao. Không phải vị gà đâu. Trước mình nhớ mình ăn một cái phở mà nó ra cái vị gà, nhưng mà nó vị chanh ấy. Nó cho cái lá chanh vào. Ăn chúng ta như cảm giác ăn gà luộc ấy. Mà cái phở Hoa Hậu này thì nhìn thấy nó có giống vị, nó lai một chút cái vị cà ri. Được, ăn với cơm cũng được. Chứ một gói này là sẽ đói đấy, chắc chắn là đói. Nhưng mà giá thì rẻ, 4k4 là rẻ hơn cả mì rồi. Có ôm cheese special nó rơi vào tận 5.000 mấy rồi. Phở này ăn với cơm thì hợp hơn. Ngon. Đói ăn kiểu sướng lắm. Thực sự đây là một cái phá cách ấy. Các bạn ăn thì ăn phở không được, mình thích món này ăn với cơm hợp hơn. Đó là khẩu vị của mình. Ngon. Cái này mà có tí quẩy, có thịt bò thì ăn cũng giống phở hết. Ôi trời. Ngon. Cái này phù hợp với các bạn sinh viên nhiều hơn. Các bạn nào đi trực mà mình làm những công việc của thức đêm, ăn này cũng được. Tận dụng cơm nguội. Ngon đấy. Nhiều hành phết. Nhìn nó cũng xanh xanh. Rút kinh nghiệm cho nó mà ăn thì cho nhiều nước một chút. Cái phở nó hút nước khá là nhiều các bạn. Ngon. Cái nước mình chọn nước này. Rồi, như vậy ngày hôm nay thì chúng ta đã trải nghiệm cái phở mình tạm gọi là phở Hoa Hậu, phở HNIE. Cái tên gọi chuẩn của nó Vi Phong, phở có gói sốt thịt nhá, cứ gọi phở HNIE cho nó dễ gọi các bạn. Cảm nhận mình về gói phở này thì nó khá là dễ ăn và rất là ngon nếu mà các bạn ăn kèm với cơm, và đặc biệt là sẽ phù hợp với các bạn là hay thức đêm hoặc sinh viên, và đặc biệt là cái mùa dịch như này, kinh tế khó khăn, ăn cái gói này cũng ngon đấy, ăn một bữa cho ăn cơm cũng khá là căng đét luôn. Rồi một lần nữa cảm ơn các bạn đã theo dõi video clip, và nếu thấy video hay vậy các bạn nhớ like, subscribe kênh và chờ đón các video tiếp theo. Chúng ta sẽ có những trải nghiệm khác nha.